I think every hand in the room went up. Very good. Và tôi nghĩ rằng tất cả mọi người trong khán phòng đã giơ tay và đó là một điều vô cùng tuyệt vời. Okay, so first of all, this first slide is a world view of colostrum consumption in the main markets for colostrum in the world. Và đây là một cái bức tranh về tất cả cái thị trường sữa non trên thế giới, về cái mức độ tiêu dùng của những cái sản phẩm sữa non trên thế giới để các anh chị có thể nhìn thấy. And the key thing it shows here is that Asia here is leading the world in colostrum consumption. Và khi mà các anh chị nhìn thấy trên cái biểu đồ này thì châu Á chính là cái khu vực mà đang sử dụng và tiêu thụ sữa non nhiều nhất trên toàn cầu. Asia 2 times more than the USA. Và ở tại châu Á thì chúng ta tiêu thụ sữa non hơn gấp 2 lần so với thị trường Mỹ. 3 times more than Europe. Và gấp 3 lần so với thị trường châu Âu. So you are in the right place here in the middle of Asia to be taking and building a business on colostrum. Do đó bây giờ là các anh chị đang ở đúng chỗ, đúng thời điểm để các anh chị là gì ạ? Kinh doanh cũng như là sử dụng những sản phẩm sữa non ở tại châu Á, đúng không ạ? And the next slide shows the producers of the world. And you can see here that New Zealand is the top producer of colostrum in the world. Và ở slide này thì các anh chị cũng sẽ có thể nhìn thấy được là những cái hình ảnh của những cái đất nước mà xuất khẩu các sản phẩm sữa non đứng đầu trên thế giới, và trên top 1 chính là New Zealand thưa các anh chị. So you are sourcing from the best in the world, which is great for you too. Do đó là các anh chị đang sử dụng cái sản phẩm với cái nguồn nguyên liệu là hàng đầu thế giới, các anh chị thấy tuyệt vời không ạ? So why source from New Zealand? Nhưng mà câu hỏi sẽ là gì? Tại sao chúng ta lại sử dụng cái nguồn nguyên liệu đến từ New Zealand? Number one, New Zealand has clean air. Và cái yếu tố đầu tiên đó là gì? New Zealand có một cái không khí, một cái môi trường vô cùng trong sạch. Clean water. Có một cái nguồn nước vô cùng trong lành. Green grass. Và có những cái cánh đồng cỏ xanh ngát tất tận. Lots of green grass. Và chắc chắn rồi rất nhiều những cánh đồng cỏ xanh ngát tất tận ngút trời như vậy. Plus, New Zealand products have evidence-based claims for their health. So scientific evidence for the claims is important in New Zealand. Và đặc biệt ở tại New Zealand thì với bất cứ những cái sản phẩm nào được sáng chế, được xuất khẩu thì nó đều cần phải có những cái nghiên cứu khoa học để chứng minh được cái là gì, cái công dụng của sản phẩm đó. Do đó những sản phẩm ở tại New Zealand là những sản phẩm mà có bằng chứng sử dụng và bằng chứng khoa học vô cùng rõ ràng. So, a few more statistics about production of colostrum. New Zealand is the 8th largest milk producing country in the world, with 3% of global production. Và ở đây thì chúng ta sẽ có thêm một số những thông tin khác, đó là New Zealand là cái quốc gia mà sản xuất sữa lớn thứ 8 ở trên thế giới, và sản lượng ở tại New Zealand thì chiếm 3% toàn cầu. 3% of production, but 30% of global dairy exports, which is because most other producers don't export, they consume it within their own country. Và nhưng khi mà New Zealand đạt 3% cái sản lượng sữa toàn cầu, nhưng New Zealand lại chiếm đến hơn 30% cái sản lượng sữa mà được xuất khẩu đi ở trên toàn thế giới. Và điều này có thể hiểu được rằng là rất nhiều những cái đất nước họ cũng có thể sản xuất ra những cái sản phẩm từ sữa, nhưng họ có thể sử dụng ở bên trong đất nước của họ, hoặc là nó không đủ cái tiêu chuẩn xuất khẩu lớn như New Zealand. Và New Zealand thì chiếm đến 30% cái sản lượng xuất khẩu trên toàn cầu. In New Zealand, we have about 5 million people and 4.5 million cows. Và tại New Zealand thì chúng tôi có một cái dân số vào khoảng 5 triệu người, nhưng mà cái dân số của bò thì cũng vào khoảng 4,5 triệu con bò các anh chị. We have a very natural environment. We have the sunlight of Spain and the climate of Bordeaux in France. Và New Zealand thì được có một cái vùng khí hậu mà rất là được ưu ái. New Zealand được bao quanh bởi là gì ạ? Những cái giống như là những cái ánh nắng
của Tây Ban Nha, nhưng mà lại có một cái vùng nhiệt đới khí hậu nó giống như Bordeaux của Pháp. Hands up who has been to New Zealand. Và nếu như mà các anh chị đã từng đến New Zealand, có thể giơ tay tôi nhìn thấy nào ạ? Oh, good, quite a few. That's good. Một số các anh chị thì đã đặt chân đến New Zealand rồi. Hands up who wants to go to New Zealand. Nhưng mà bây giờ thì hãy giơ tay nếu các anh chị muốn đến New Zealand. Wow. I hope to see you all there one day. Và tôi chắc chắn rằng là muốn gặp tất cả các anh chị ở tại New Zealand vào một ngày nào đó. Các anh chị quyết tâm không ạ? New Zealand has a seasonal dairy milking system. Và New Zealand thì đặc biệt là sử dụng một cái hệ thống theo mùa vụ để mà có thể đảm bảo được cái nguồn thức ăn. So the cows all graze outside in green pasture like this, free ranging. Và cái cách nuôi, cái cách chăn thả của New Zealand đó là gì? Tất cả những cái chú bò này sẽ được chăn thả một cách là gì? Thoải mái, đi trên những cái đồng cỏ này mà không trong cái môi trường nuôi nhốt. In a lot of other countries, the cows are fed on grain and are housed in sheds. Và với một số những cái đất nước khác ấy, thì cái là gì ạ? Cái đồng cỏ thì nó sẽ không có đủ cái là gì ạ? Cái độ ẩm hay là chất dinh dưỡng để có thể là giúp cho cái đàn bò và đạt được cái tiêu chuẩn tốt nhất. But when the cows graze outside on the grass in the sunlight, the milk quality is better. Bởi vì tất cả chúng tôi thì đã có những cái nghiên cứu đó là gì? Khi mà những cái con bò được là gì? Thả đi, gọi là gì? Thong dong ăn cỏ trên những đồng cỏ và đón nhận những ánh nắng trực tiếp ấy, thì chất lượng sữa của nó sẽ tốt hơn rất nhiều. The milk and the colostrum has higher levels of omega-3, vitamin E, beta-carotene, and CLA, conjugated linoleic acid. Và những cái chỉ số mà trong sữa và sữa non của những cái chú bò mà đạt tiêu chuẩn như vậy ấy, thì nó sẽ có nhiều omega 3 hơn, có nhiều vitamin E hơn, có nhiều beta carotene hơn và cũng như là những cái chất dinh dưỡng mà có ích khác. These are all essential nutrients for health, as you probably know. Và tất cả những cái mà chúng ta vừa liệt kê thì đều là những cái thành phần dinh dưỡng vô cùng quan trọng trong cuộc sống, trong cái sức khỏe con người của chúng ta, đúng không ạ? Now these are some of the famous New Zealand brands of colostrum. Và đây là cái hình ảnh của một số những cái thương hiệu sữa non nổi tiếng ở tại New Zealand. And of course, this one here is the best, right up in the top corner here. Và tôi có thể nói rằng là cái sản phẩm mà nằm trên cái góc trên cùng bên trái ấy, là cái sản phẩm tuyệt vời nhất, đồng ý tôi không ạ? Oh, sounds like you recognize that one. Có vẻ như là các anh chị cũng nhận ra người quen của mình trên này. Okay, bit of science now. So, what actually is colostrum? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái phần mà nó khoa học hơn một chút. Vậy thì sữa non thực sự là gì? So you can describe it to your family and friends as first milk. Và nếu mà chúng ta nói một cách đơn giản nhất khi mà chúng ta miêu tả dành cho những người bạn của mình hoặc là gia đình của mình thì sữa non chính là cái sữa đầu tiên. It's the first milk produced by the mammary glands of all mammals straight after birth. Và cái sữa non này là sữa đầu tiên khi mà một cá thể mẹ sau khi sinh con ấy, thì nó tiết ra được cái sữa này đầu tiên để có thể nuôi con của mình, những cá thể con. It's the perfect food for health. Và có thể nói sữa non là một cái thực phẩm hoàn hảo cho cái sức khỏe của chúng ta. It's designed by nature for the infant at the most vulnerable time of their life. Bởi vì sữa non thì nó được tiết ra trong một cái giai đoạn rất là đặc biệt, trong một cái giai đoạn đau đớn nhất, khó khăn nhất của cá thể mẹ, và nó chính là một cái món quà của thiên nhiên. And cow's colostrum is sourced from only healthy cows. Và tất cả những cái con bò mà tạo ra những cái dòng sữa non như vậy thì đều là những cái con bò rất là khỏe mạnh. It's a rich source of antibodies, immunoglobulins like IgGs, growth factors, peptides, and bioactive carbohydrates. Và trong sữa non thì chứa một cái hàm lượng rất là quan trọng, đó là kháng thể, immunoglobulin, những cái là gì, những cái yếu tố tăng trưởng, peptide cũng như là một số những cái hoạt tính sinh học khác. And of course, cow's colostrum is also very important and effective for humans.
Và có thể nói rằng là sữa non từ bò thì cũng có những cái tác động, cũng có những cái yếu tố mà rất là tốt cho sức khỏe của con người. We source colostrum from the first 24 hours after birth. Và chúng tôi lấy cái sản phẩm sữa non đó là ngay lập tức sau 24 giờ sau khi mà con bò mẹ nó sinh ra của con. And this is why you can see on this graph here, it shows the level of bioactive components in colostrum after every 2 hours after birth, and you can see how it rapidly declines, so that by the 48 hours, there's only a small amount. Và đây là một cái biểu đồ rất là quan trọng để các anh chị cũng có thể nhìn thấy. Cái biểu đồ này cho thấy rằng là những cái hoạt tính sinh học nó sẽ giảm dần theo thời gian, và cứ 2 tiếng thì cái hoạt tính sinh học này nó sẽ bị giảm đi những cái yếu tố mà có lợi cho sức khỏe. Và gần như nếu mà chúng ta lấy sau 48 tiếng ấy, thì cái hàm lượng về sữa non này nó không còn tốt như ban đầu nữa. There is still some, because this doesn't start at 0, we're starting at 70, but there's still some after 48 hours, but much higher than this area here. Mặc dù cái hoạt tính sinh học nó có thể vẫn còn, bởi vì là chúng ta không bắt đầu từ con số 0 ở cái cột kia. Tuy nhiên là sau 48 giờ thì gần như là những cái yếu tố tăng trưởng, những cái hoạt tính sinh học tốt nhất của sữa non thì nó không còn đủ nữa. So by sourcing it here, we have much higher bioactive components in the colostrum. Và do đó khi mà lấy trong 24 giờ đầu thì chắc chắn là chúng ta sẽ có đầy đủ và có cái hoạt tính sinh học cao nhất từ sản phẩm sữa non. So what are these bioactives? Well, here's a list of the main bioactives. You can have a look down here. All of these ones here are present in colostrum. Và nếu mà chúng ta hay nói về hoạt tính sinh học thì đây trong cái biểu đồ này, Tú là 5 cái gạch đầu dòng này chính là những cái hoạt tính sinh học mà quan trọng nhất có trong sữa non. Now I'm going to touch on each one of these and give you a little bit more information. Và hôm nay thì chúng ta sẽ nói kỹ hơn, chi tiết hơn về cả 5 cái yếu tố này. So at the top of the list, and most importantly, the one that you probably all know about is the immunoglobulins, which is IgG, and they are antibodies. Và cái yếu tố đầu tiên mà chắc hẳn là nhiều các chị biết đến nhất đó chính là cái yếu tố về kháng thể immunoglobulin, và được gọi là IgG, đúng không ạ? So antibodies give us immunity, but the same way as a vaccine gives us immunity. Và có thể nói là kháng thể thì cũng giúp cung cấp và nâng cấp cái hệ miễn dịch của các anh chị, hỗ trợ hệ miễn dịch của các anh chị với một cái vai trò tương đương giống như là chúng ta tiêm vaccine mà hỗ trợ cho hệ miễn dịch vậy. So what happens when the cow is grazing out in the pasture and it comes into contact with lots of bacteria and viruses in the grass and in the dirt, and these pathogens or these germs stimulate an immune response in the cow. Và nếu mà chúng ta vẫn nhớ cái hình ảnh những cái chú bò mà thong dong được thả và đi ăn ở những cánh đồng cỏ ấy, thì khi mà nó đi ăn ở những cánh đồng cỏ đấy thì những yếu tố mà ví dụ như là virus này, vi khuẩn ở bên ngoài này, những cái yếu tố về bụi bẩn này, nó sẽ làm cho là gì ạ? Tăng thêm những cái yếu tố về tăng miễn dịch của bản thân con bò đó và giúp sản sinh ra những cái là gì kháng thể có trong sữa bò là vì vậy. And so these antibodies then go into the milk, into the colostrum, and they are then stored ready for when the calf needs protection. Và sau đó thì tất cả những cái lượng kháng thể đó mà để giúp tăng cường cái miễn dịch đó thì nó được vào bên trong cơ thể con bò, được vào bên trong sữa non và được sản sinh ra khi mà con bò là gì ạ? Nó sinh con. We always make sure the calf gets what it needs before we then take the surplus, because the cow produces more than the calf needs. So we take the surplus and we produce our colostrum product from it. Và chúng tôi luôn đảm bảo rằng là tất cả những cái lượng sữa non mà một con bê con cần thì nó sẽ có đầy đủ. Bởi vì thông thường thì một con bò nó sẽ sản sinh ra cái lượng sữa non nhiều hơn cái nhu cầu của một con bê con. Do đó chúng tôi sẽ lấy cái lượng dư ra khi một con bê con nó không còn cần đến cái lượng đó nữa để chúng tôi có thể thu hoạch. And then when we consume that colostrum, we also get the same immune response and we get the protection from those antibodies, those immunoglobulins. Và điều đặc biệt là khi mà chúng ta sử dụng, khi mà chúng ta tiêu thụ những cái sản phẩm sữa non này vào cơ thể thì nó cũng sẽ giúp sản sinh và giúp cho chúng ta tăng cường được cái hệ miễn dịch của mình. Also in colostrum, apart from the immunoglobulins,
are all of these growth factors. Và bên cạnh cái kháng thể đó thì ở bên trong sữa non thì còn có những cái yếu tố tăng trưởng nữa. There's insulin-like growth factor, which is a very important factor for protection against diabetes. Và các yếu tố tăng trưởng mà giống như insulin này được có trong sữa non ấy, thì là một trong những cái yếu tố rất là quan trọng và đặc biệt là quan trọng với sức khỏe của những người mà bị bệnh đái tháo đường. There is transforming growth factor, epidermal growth factors for skin, and fibroblasts growth factor. Và trong sữa non thì còn có những yếu tố tăng trưởng biểu bì, những yếu tố tăng trưởng nguyên bào sợi vân vân. As well as platelet-derived growth factor, which is for also immunity, but for a blood response. Và bên cạnh đó thì có những yếu tố tăng trưởng có nguồn gốc từ tiểu cầu để có thể hỗ trợ cho cái việc là chúng ta sản sinh, hỗ trợ cho cái việc là máu ở bên trong cơ thể nữa. So, as well as growth factors, there's also a whole lot of enzymes in colostrum, and some of them are listed here. Vậy thì khi mà chúng ta đã nói xong về những yếu tố tăng trưởng có bên trong sữa non thì chúng ta sẽ nói đến những cái enzyme có ở trong sữa non. Lactoperoxidase, that's an enzyme that is antibacterial. Đầu tiên là cái enzyme lactoperoxidase, đây là một cái kháng khuẩn. Hands up if anyone's heard of lactoferrin. Và cái thứ hai, nếu như mà các anh chị đã từng nghe đến cái từ này thì các anh chị có thể giơ tay, tôi thấy đó là từ lactoferrin. Lactoferrin, yes, okay. It's a supplement on its own, actually. Lactoferrin is a milk protein for immunity, and it's useful for iron supplementation. But you have it in colostrum. You don't need another supplement because it's actually here in colostrum. Và với lactoferrin này thì nó đã có sẵn ở trong sữa non, và lactoferrin này là một yếu tố để giúp cho chúng ta điều hòa và hấp thu được cái khoáng chất, đó chính là sắt. In fact, there's 20 times more lactoferrin in colostrum than there is in milk. Và so với cả sữa thông thường thì sữa non thì có chứa lactoferrin cao gấp hơn 20 lần các chị. So it's important for iron absorption. Và đó là yếu tố rất là quan trọng trong việc là chúng ta có thể hấp thụ được một cái khoáng chất cần thiết cho cơ thể, đó là sắt. And so is transferrin. Bên cạnh đó thì chúng ta có thể nói đến về transferrin. It binds and helps transport iron. Nó giúp liên kết cũng như là vận chuyển được sắt đến với cả những cái tế bào trong cơ thể. Lysozyme, which destroys bacteria and viruses on contact. Yếu tố tiếp theo nữa là lysozyme, giúp cho chúng ta là gì? Tiêu diệt những cái vi khuẩn và virus khi mà nó tiếp xúc. Xanthine oxidase, which releases hydrogen peroxide, which kills bacteria. Một yếu tố tiếp theo đó là xanthine oxidase, nó là gì? Giống như là giúp cho chúng ta tiêu diệt vi khuẩn, hình như nếu như không nhầm là hơi giống oxy dài này chị. And this very interesting thing too about colostrum, it contains protease inhibitors. Protease are enzymes that break down, chop up, and digest protein. But colostrum contains some inhibitors of those. Và ở trong sữa non thì cũng có một cái yếu tố khá là thú vị, đó là cái chất ức chế protease là giúp cho chúng ta là ngăn cản quá trình tiêu hóa sữa non ở bên trong ruột của cơ thể. So this is part of the reason why colostrum survives the acid stomach and the digestion in the stomach and still works in humans. Và do đó đấy cũng là cái lý do vì sao mà sử dụng những cái sản phẩm sữa non thì riêng cái sữa non thì nó cũng có thể sống một phần nào đó trong những cái môi trường axit khi mà đi qua dạ dày hay là đi qua ruột. And the last one on the list here is lactobulin, which raises brain serotonin levels, which improves the mood. So no wonder we feel so good when we take colostrum. Một cái yếu tố tiếp theo mà cũng vô cùng thú vị đó là lactobumin này, để tăng cái serotonin trong não để giúp cho chúng ta cải thiện tâm trạng. Và tôi có thể nói là nếu mà các anh chị sử dụng cái sữa non hàng ngày ấy, thì cái tâm trạng của các anh chị sẽ luôn luôn vui vẻ, sẽ luôn luôn phấn chấn, đúng không ạ? Maybe that's why you're such a happy group here. Và nếu mà chúng ta nhìn vào những gương mặt của những người xung quanh thì chúng ta có thể hoàn toàn đảm bảo điều đó mà, đúng không ạ?
Dùng sữa non à? Đều Colostrum also đúng đều. contains cytokines. These are immune regulating chemical messengers that help the cell-to-cell communication in the body. Và bên cạnh đó thì sữa non cũng có chứa cytokine để giúp cho chúng ta, đó là gì ạ? Nó giống như là giúp cho những cái tế bào nó có thể giao tiếp được với nhau. Cytokines boost T-cell activity and antibody production. Và cytokine này thì nó cũng tăng cường những hoạt động của tế bào T và sản xuất ra thêm những kháng thể cho cơ thể. The leukocytes stimulate production of interferon, which slows down viral reproduction. Cùng với đó thì trong sữa non cũng sẽ có chứa là gì ạ? Bạch cầu để giúp cho kích thích sản xuất những cái là gì interferon và làm chậm quá trình sinh sản của những cái virus vi khuẩn. And the lymphokines, these are antiviral chemicals. Một cái yếu tố nữa là lymphokine để giúp là như là một cái hóa chất để chống lại những cái virus và những cái tác nhân bên ngoài. And the interleukins they regulate the immune response. Và interleukin giúp cho chúng ta là gì? Điều chỉnh cái thời gian cũng như là cái cường độ đáp ứng lại miễn dịch trong cơ thể. I'll just touch on this point a bit more because it's really important when you think about colostrum. Và bây giờ thì tôi sẽ nói sâu hơn một chút bởi vì là nó rất là quan trọng khi mà chúng ta nói đến được những cái là gì tầm quan trọng của sữa non. A lot of people think of colostrum as an immune booster. It's going to boost your immune system. Có rất nhiều người thì nghĩ đơn giản là gì sữa non giúp cho chúng ta tăng cường, giúp cho chúng ta ngay lập tức là gì đẩy mạnh tăng cường cái hệ miễn dịch của mình. But the problem is, if the immune system gets overactive, then you also get a lot of autoimmune diseases. Nhưng mà có một cái điều đó là gì ạ? Khi mà cái hệ miễn dịch của chúng ta giống như là nó tăng cường, nó giống như là hoạt động một cách quá đà thì nó cũng sẽ không tốt. But actually, colostrum has been shown to be helpful for people with autoimmune diseases. Colostrum has actually been shown to be helpful for people with autoimmune diseases. Bên cạnh đó thì sữa non cũng sẽ rất là hữu hiệu dành cho những cái người bệnh nhân mà gặp những cái vấn đề về gọi là bị bệnh về suy giảm hệ miễn dịch. HIV. It's a bit of a difficult concept to understand, but colostrum is an immune modulator. So it does boost immunity, but it also actually helps modulate the immune system. Chúng ta có thể hiểu rằng là sữa non thì nó không chỉ là đóng cái vai trò mà tăng cường cái cái hệ miễn dịch của chúng ta, mà nó tạm gọi là giống như là điều hòa được cái hệ miễn dịch của chúng ta nữa các anh chị. Yeah, modulate means it regulates the immune system. Okay, but wait, there's more in colostrum, right? There's a lot I've already talked about that's in colostrum, but there's also all of these vitamins and minerals. Nhưng mà chưa hết, bởi vì tất cả những gì chúng ta miêu tả vừa rồi với colostrum thì nó vẫn là với sữa non thì nó còn chưa đủ, bởi vì bên trong sữa non còn có những cái chất dinh dưỡng nữa. So colostrum is really powerful. It has all of these things in one complete healthy food. Và có thể nói là sữa non giống như là một cái sản phẩm toàn diện mà có thể là bao gồm tất cả những yếu tố cần thiết cho sức khỏe của cơ thể con người. So in summary, colostrum is the most powerful, complete, natural, bioactive food that you'll ever consume. Vậy thì tóm lại điều mà có thể chia sẻ với các anh chị là gì? Sữa non chính là một cái thực phẩm mạnh mẽ nhất này, hoàn hảo nhất và tự nhiên nhất, cũng như là có cái hoạt tính sinh học nhất so với tất cả các sản phẩm khác mà các anh chị có thể biết được. So what about the health benefits of colostrum? Vậy thì đâu sẽ là những cái lợi ích của sữa non? Well, there is a lot of scientific and clinical evidence for the benefits in all of these areas. Và tất cả những cái lợi ích của sữa non này thì đều có những cái nghiên cứu khoa học đã chứng minh được những cái lợi ích đó. So there's, I actually had a database of over 700 published papers on colostrum. Và tôi thì có một cái cơ sở dữ liệu khoảng hơn 700 những cái nghiên cứu khoa học về những cái lợi ích của sữa non.
There's not time today to do all of those 700, but I'll just give you a snapshot of some of the key findings on key scientific papers. Và trong ngày hôm nay chắc chắn là tôi không thể nói với các anh chị tất cả những nghiên cứu khoa học đó, nhưng mà tôi có thể chia sẻ được những cái điểm nổi bật của những cái nghiên cứu khoa học này cho các anh chị về lợi ích của sữa non. So these are in the prevention of flus, influenza. Đầu tiên đó là cái lợi ích về việc là gì ạ? Phòng chống và ngăn ngừa cúm. The upper respiratory tract infections, so these are colds that children get. Và giảm tỷ lệ mắc phải những cái bệnh mà viêm nhiễm cái đường hô hấp trên mà các anh chị rất là dễ gặp phải, như là cả cúm, cả lạnh, vân vân. And at the other end of the alimentary canal or gastrointestinal tract, diarrhea and colitis. Và một trong những cái nghiên cứu khoa học nữa thì cho thấy rằng là sữa non có tác dụng trong việc điều trị và phòng ngừa cái bệnh tiêu chảy nữa. And importantly, right in the middle of the gut, protection of the gastrointestinal lining of the gut lining. Và sữa non thì cũng có tác dụng trong cái việc là gì, tạo ra một cái lớp màng bọc ở trong cái khu vực đại tràng để giúp cho chúng ta điều trị được những cái yếu tố khi mà chúng ta bị bệnh viêm các đại tràng nữa. I often get asked about the bioavailability of colostrum. Does it survive the stomach acid or does it get chopped up and digested? Và một trong những câu hỏi thường gặp nhất đó là sữa non thì liệu nó có thể tồn tại được thông qua cái axit dạ dày hay không? Well, there was one scientific study, and this was by the scientists Kelly and Ruse, and they did a study to show that the immunoglobulins do survive the gastrointestinal tract. Và ngày hôm nay thì tôi muốn chia sẻ một cái nghiên cứu khoa học của Kelly và Ruse để chứng minh rằng là sữa non nó có thể sống sót thông qua thông qua những axit dạ dày, thông qua đường tiêu hóa. They took some feces samples of people who were taking colostrum, and they measured the IgG in the feces. Và họ đã làm những cái nghiên cứu khoa học này và đo được những cái sự sống sót của kháng thể thông qua đường tiêu hóa bằng những cái cách phép đo xem là trong phân của những cái người mà được nghiên cứu này thì còn tồn tại gọi là cái kháng thể hay không. And they showed that the antibodies do survive right through the tract. There were live antibodies in the feces. Và thông qua những nghiên cứu khoa học đó, thông qua những cái phép đo ở trong phân đó thì sẽ có thể nhìn thấy được là cái kháng thể nó vẫn còn sống sót, nó vẫn còn tồn tại. But part of the reason for that is, you remember I talked about these protease inhibitors in colostrum? Và khi mà tôi chia sẻ với các anh chị những cái những cái thành phần khoa học về sữa non ở trong những cái slide trước. So they help to prevent that digestion. Và nó có trong sữa non thì nó có một cái giúp cho chúng ta có thể là bảo vệ được cái đường tiêu hóa, bảo vệ được cái đường ruột của chúng ta và nó có thể sống sót được thông qua cái phần axit dạ dày. But there is still some digestion that happens, and we've got a solution for that, which I'm going to talk about shortly. Tuy là nó có thể sống sót được một phần nào đó qua axit dạ dày nhưng mà nó không còn nhiều. Do đó là để nó có thể đảm bảo được hầu hết được cái hoạt tính sinh học của sữa non ấy, thì chúng tôi sẽ có một cái lời giải và sẽ chia sẻ với các anh chị cái phần sau. This next study was a study in Italy in 2007 where they compared colostrum to the flu vaccine. Và cùng với đó thì tôi muốn chia sẻ với các anh chị một cái nghiên cứu ở Ý vào năm 2007 để cho thấy là cái sữa non có cái hiệu quả như thế nào. So they had 4 groups in the study. They had a control group that received nothing, a vaccine group, a colostrum group, and a colostrum plus vaccine group. Và trong nghiên cứu này thì họ đã cho chúng ta thấy được rằng là cái hiệu quả của sữa non so với cả cái vaccine mà phòng chống cúm ấy. Và họ đã đưa ra được 4 cái nhóm để họ nghiên cứu. Cái nhóm thứ nhất là một cái nhóm gọi là nhóm đối chứng, tức là không sử dụng sữa non, không sử dụng vaccine gì cả. Nhóm thứ hai là cái nhóm mà đã tiêm phòng vaccine. Nhóm thứ ba là nhóm chỉ sử dụng sữa non. Và nhóm thứ tư là cái nhóm vừa dùng sữa non và vừa tiêm phòng vaccine để xem là cái hiệu quả phòng chống cúm như thế nào. And they recorded the number of times they got a flu or a cold over the next 3 months.
Và cùng với đó thì họ đã đưa ra cái phép đo của cả 4 cái nhóm này về cái việc là cái tỷ lệ hay là cái số lần mà những người trong nhóm này mắc phải cái bệnh cúm trong vòng 3 cái tháng kế tiếp đó. And these are the numbers. Và đây là những cái con số để thấy được là gì ạ? Đã có bao nhiêu những cái người, những cái lần mà những người bị cúm sau 3 tháng. The ones that took only colostrum had the lowest number of colds and flus. Và khi mà chúng ta nhìn vào những con số này thì những nhóm người mà chỉ sử dụng sữa non ấy, là cái nhóm người mà bị mắc phải cúm và cảm lạnh ít nhất sau khi nghiên cứu này. Chỉ sử dụng cái sữa non thôi. And this was with only 400 milligrams of colostrum. So that's quite a low dose compared to what you get. You get 300 milligrams, more than 300 milligrams in Colos IgG Gold. Đọc và học